cưới. Xin được chào mừng quý vị và các bạn, chúng ta đang cùng đến với chương trình Yêu là cưới. Và ngày hôm nay thì không biết là mình sẽ được nghe những câu chuyện như thế nào đây. Chúng ta sẽ đến với hai cặp đôi ngày hôm nay để xem họ chia sẻ câu chuyện của mình như thế nào nha. Dạ em có Facebook của bạn trai của em. Thì tối hôm đó thì em đi thả thính dạo. Em đi thả thính dạo. Dạ. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau gặp gỡ cặp đôi đầu tiên của ngày hôm nay. Xin mời. Mình giới thiệu đi. Dạ, chào chị Cát Tường, cho anh Quang Bảo. Em tên là Lê Thanh Hải. Năm nay em 26 tuổi. Em hiện làm công việc tự do. Em sống ở thành phố Hồ Chí Minh. Dạ em tên là Trần Hồng Ngọc. Năm nay em cũng 26 tuổi. Em cũng đến từ thành phố Hồ Chí Minh. Hiện tại em làm nhân viên văn phòng. Hai bạn gặp nhau từ khi nào? Em với lại bạn trai của em á là học chung từ năm lớp 10 tới bây giờ. Dạ đã quen biết nhau được khoảng 9 năm. Yêu nhau 9 năm luôn á? Dạ không, yêu nhau mới có 6 tháng. Ủa? Gì đó quá vậy? Sao kỳ vậy? Dạ chung lớp chung trường luôn. Nhưng mà không có nói chuyện, không có đi chơi gì với nhau hết. Nó không ưa nhau. Vậy thì cái lúc nào mà hai bạn có cái ấn tượng đầu tiên với nhau? Cái cơ duyên nào gặp nhau như thế nào? Thì dạ em có Facebook của bạn trai của em. Thì tối hôm đó thì em đi thả thính dạo. Em đi thả thính dạo. Dạ. Thì tình cờ là thả chúng anh này. Thì ổng cũng Đi đớp đớp dạo. Rồi cũng nói chuyện thời gian, cái em rủ bạn đi chơi. Mà rủ với 4-5 lần cũng cả tháng á. Bạn mới sắp xếp được, nhiều người cua quá. Được khoảng 2-3 tháng thì em mới tỏ tình với bạn. Hôm đó tỏ tình như thế nào em? Thì cái hôm tỏ tình á là do ảnh đi chung với gia đình em ngoài Phan Thiết á. Thì hôm đó là cũng là sinh nhật của mẹ của em. Thì em không biết ảnh gù sao mẹ em á, cái mẹ em cho ảnh đi chung. Dạ đúng, là nịnh mẹ em Dạ, đó đúng. hả? Bạn nói chuyện với mẹ sao mà bạn được đi chơi chung gia đình luôn? Em có Facebook của mẹ. Rồi mẹ đăng hình hay cái gì em cũng vô thả tim rồi tâm sự với mẹ. Thì em mới nhắn tin thẳng cho mẹ luôn, nói xin mẹ là cho em được quen Ngọc. Thì mẹ nói rồi Ngọc nó khó chịu lắm, mình nhắm quen được không? Nói con quen được. Rồi cái đợt đó sinh nhật của mẹ thì mẹ mới nói là Ngọc phải rủ Hải đi Phan Thiết chơi. Thì em thấy rồi được rồi em đi luôn. Mẹ kêu. Mà mẹ về mẹ có nói với em sao? Không biết mẹ cũng chiều cha, cũng theo dõi dữ lắm. Mẹ thấy nó cũng được á. Thấy nó cũng hiền, thấy nó cũng được. Có nghĩa là mẹ là coi như là ưng trước rồi. Dạ cũng đúng chịu rồi. Dạ đúng rồi. Rồi nụ hôn đầu tiên của hai bạn là lúc nào? Bữa đi Phan Thiết cái sáng hôm sau là em dắt bạn ra biển. Em mới tỏ tình với bạn. Em đi nắm tay em nói là em là bạn gái anh nhà, là bạn chịu thì em ôm em hôn ngoài biển. Ủa sao em chịu, đơn giản quá vậy em? Hôm đó cảm xúc em như thế nào? Ảnh dắt đi kiếm bình minh. Kiếm bình minh. Cái đi ra ngoài biển kiếm hoài không thấy bình minh đâu. Cái ảnh mới nắm tay. Lúc đó cũng có cát trắng, cũng có biển, cũng có gió, cũng lãng mạn. Cái ảnh mới hỏi em đồng ý làm bạn gái anh nha. Cái em cũng đại. Có kỷ niệm tình yêu gì với nhau đặc biệt không? Tình yêu của em với bạn á cũng ít có khi nào mà sóng gió gây cứng. Chỉ có là những cái câu chuyện về cái việc mà ảnh hơi ngơ một chút. Ảnh ngơ là sao? Như là em nói gì là ảnh cứ làm theo vậy á. Giống như em nhớ có một đợt á là em bị bệnh. Em bệnh, em vừa sốt, em vừa ho luôn. Ở nhà em nghỉ làm luôn. Cái em mới nhắn tin cho ảnh nói em bệnh gì vậy đó. Ảnh cũng quan tâm này kia. Nhưng mà theo ý của em là em muốn ảnh qua nhà em, ảnh thăm em. Tại vì công ty của ảnh cũng gần nhà em lắm. Cái ảnh cũng đi làm nhưng ảnh không qua thăm. Cái em cũng hơi lẫy rồi. Cái ảnh mới nhắn tin kêu là thôi em ăn gì, em ăn cháo không, anh mua cháo, anh mua thuốc qua cho em. Cái vậy được rồi. Em đang lẫy, trong người em đang lẫy. Cái em mới nhắn lại thôi em không cần đâu, nhà em có rồi, má em mua cho em rồi, em uống thuốc rồi, em không sao đâu. Cái mình nghĩ trong đầu là ổng sẽ qua nhà mình, ổng thăm mình. Nhưng mà mình nói vậy cái ổng im chừng 30 phút sau cái ổng nhắn tin lại em anh về nhà rồi, em ăn cháo, em nghỉ ngơi đi nha. Lúc đó em tức ơi là tức, em nghĩ trong đầu á người gì đâu mà kêu đi về, cái là đi về không thèm nói gì hết á. Tại em kêu người ta đi về mà. Ủa nhưng mà sao thiệt tình quá vậy? Nó đi về luôn, cái cãi nhau giận nhau sùm, cái ổng sợ luôn. Bây giờ là cứ bệnh là mua đóng thuốc qua, không biết bệnh gì cứ mua thuốc qua trước. Còn cái chuyện thật thà nào của em, của bạn em hài hước chút xíu nữa không? Cũng có, cũng là giận nhau. Cái bạn qua bạn năn nỉ. Kỳ trước là không có mua đồ ăn thì kỳ này có rút kinh nghiệm là có mua đồ ăn. Có mua hủ tiếu bò viên với lại chai nước suối, mở hộp hủ tiếu ra, gắm cái cây bò viên vô đưa vô mỏ, em ơi ăn đi. Cái em mới quay mặt đi chỗ khác, em kêu thôi em không ăn đâu, anh ăn đi. Ăn
mình anh đi, em không muốn ăn cái gì. Em nghe qua lại giờ mở ra ngồi ăn hết trơn nguyên tô luôn. Anh vừa phải thôi chứ em cũng quá, cái đó em quá rồi, cái đó là quá không có cứu được rồi. Cái em tức quá em cầm chai nước suối em chọi xuống đất, em đi lên lầu em ngủ. Đó là 11 mấy em coi hết bộ phim là khoảng gần 1 giờ. Cái nhận được tin nhắn của ảnh, em hết anh đừng giận anh nữa, anh biết sai rồi, anh còn dưới nhà em nè. Em thấy thương quá cái không giận nữa. Bây giờ chị hỏi em là tại sao em ngồi nghĩ sao em nở lúc nào em ngồi em ăn hết tô tí bò viên, em nói đi. Chắc tại người ta đói đó chị. Thì giờ em nghe kêu thì giờ nó em thấy cái bộ không muốn ăn rồi thì giờ bỏ uổng em làm luôn. Vậy rồi có những cái biến cố gì xảy ra trong chuyện tình yêu của hai em không? Dạ cũng có chị. Tính chất công việc em là em hay đi tỉnh đó chị. Em chở sếp đi tỉnh rồi đi công tác. Em tài xế hả? Dạ. Rồi có lần đó thì em đi tuốt với Cà Mau á. Bạn thì ở nhà giận quá thì giận luôn, em phải từ đêm đó em chạy đi làm mà giận là sao? Tại em đi suốt mà chị, không có dành thời gian nhiều. Thấy giận quá em từ Cà Mau đêm đó em chạy về năn nỉ. Rồi sao nữa? Rồi ông sáng sếp vậy sao? thì sáng ông ngủ chạy trễ lắm, bữa đó ông xỉn quá. Có nghĩa là em chạy từ Cà Mau về Sài Gòn. Dạ. Xong rồi mai em chạy xuống lại em Dạ. đón ông sếp. Dạ. Ông sếp phát hiện ra không? Không, sếp dễ lắm. Rồi em có biết là bạn trai em chạy về như vậy không? Em đi ngủ thôi em không biết gì hết. Cái sáng hôm sau là em thấy ảnh qua nhà ảnh mua đựng sáng cho. Rồi tới nay còn làm chỗ đó không? Dạ em nghĩ. Nghĩ rồi. Thì đuổi ra. Dạ không, tại vì cũng em đi riết rồi cũng nói chung là thời gian mình dành cho bạn em không có thì em cũng tự sắp xếp em xin nghỉ để em chuyển công việc khác. Dạ. Rồi trong suốt quá trình quen nhau hai bạn có biến cố gì không? Có bất kỳ một ai đó xuất hiện không? Người thứ ba không? Thì cái đợt đó thì cũng đi làm tỉnh tiếp mà ngay dịp Noel nữa. Kỳ này là em không giận nữa, em giận em mệt quá, em khóc em mệt quá. Ở nhà cái em mới trang điểm, em mặc đồ xinh xắn, cái em mới rủ bạn của em uống cà phê. Mà bạn của em là bạn khác giới nữa. Cái em chụp hình cái bờ vai em ghé vô nè, chụp hình cái bờ vai cái anh đó, cái em up lên Facebook. Em ghi là người lạ ơi, hãy cho tôi mượn bờ vai. Rảnh ghê luôn á, trời trời. Rồi lúc đó cảm xúc của em sao? Thì em biết cái bạn đó cũng là bạn, em cũng không Mà gì chụp hết. có bờ vai không sao em biết ai? Có em thấy có biết tag mà. tên nữa chị, em có tag tên bạn đó vô. người lạ ơi mà có táp tên vô. Dạ. Trời ơi rồi sao nữa? Thì em thấy em like cho con cái em im. Em cứ sợ là cứ nghĩ á là ảnh sẽ giận, ảnh tức, ảnh la rầy hay gì mà ảnh không có. Tại vì im hiền là tại vì người ta biết được cái người đó. Thử em người lạ ơi mà em không có nói ai hết, hoặc em đăng cái vai Quang Bảo vô coi. Trời ơi sóng gió nổi lên liền. Bây giờ hai bạn đã có cái ý định gì lâu dài hơn chưa? Hay là có nói với gia đình ý định của hai đứa chưa? Dạ thì em cũng có nói gia đình em là thì khoảng giữa tháng nửa năm nay á thì tụi em làm cái đám hỏi, rồi cuối năm em sắp xếp làm tổ chức đám cưới luôn. Gia đình đồng ý hết. Dạ thì mẹ em cũng kêu là cứ cố gắng làm đi, rồi cái gì đó thì có gì thì mẹ hỗ trợ. Quen nhau có 6 tháng thôi. Đó, mình đã thật sự hiểu nhau hết chưa? Rồi công việc của bạn nam thì đi nhiều như vậy, mà bạn nữ thì lại luôn luôn muốn có một người kế bên chăm sóc rồi giận dỗi hoài. Để hai em xử lý cái chuyện đó như thế nào? Dạ thì sau cái vụ mà em đăng Facebook với bạn em xong á là bạn trai em là về đây luôn. Về đây cũng về trong đêm như vậy luôn. Thì anh mới nắm tay anh kêu là thôi anh ở Sài Gòn luôn, anh không đi làm tỉnh nữa. Anh ở đây để anh lo lắng cho em nhiều hơn, lo lắng cho gia đình nhiều hơn, nghỉ việc luôn. Làm liền luôn á hả? Chứ để mốt đi với người lạ nữa chứ. Rồi hiện giờ em làm cái gì? Dạ giờ em cũng làm cũng chạy xe nhưng mà em chạy xe ở nhà em, cũng vậy em vòng thành phố thôi chị. Bây giờ tới ngày cưới thì hai bạn còn những cái khó khăn gì? Kinh tế hay là gia đình, hay là còn cái vấn đề gì khúc mắc giữa hai người nữa không? Lo lắng gì nữa không? Em thì bây giờ chỉ cần cái nó ổn định một chút xíu thôi để em lo cái tương lai lâu dài hơn. Còn em đang lo lắng gì? Có những khó khăn gì? Khi mà em suy nghĩ là em sẽ lấy bạn trai của em á thì em cũng bị stress dữ lắm. Tại em trước đây á em cũng có quen các bạn trai khác á thì em đều bị không có tới được với nhau. Vì lý do là do tính tình em cũng ngang bướng, cũng khó chiều chuộng, với lại là người ta cũng quen mình vì cái ngoại hình của mình xấu đẹp mập ốm, người ta cũng đánh giá nhiều lắm. Cho nên khi mà bạn trai em hỏi là có muốn lấy anh không thì kia em cũng suy nghĩ nhiều lắm. Em sợ sau này ví dụ em mập hơn, em xấu hơn, em không có được như bây giờ thì em sợ là anh ấy bỏ em. Trời ơi. Bạn có nói cái chuyện đó với lại bạn trai mình Dạ không? có. Bạn giữa hai bạn nè có 6 tháng thì đã đủ hiểu nhau hết chưa? Có biết hết tật xấu của nhau xấu chưa? của nhau là cái gì? Mong muốn nhau thay đổi điều gì? Mình nhân cơ hội ngày hôm nay mình nói rõ với nhau luôn đi. Bạn em thì nói chung là sợ mập, ăn cái gì một cái là em nói lên cái cân, mà cái cân nó nhích qua đây một cái thôi là em ở trên phòng khách là em nghe la như là tận thế sắp tới rồi.
Phụ nữ nào cũng vậy hết trơn á, chuyện đó bình thường mà. Đó, nhưng mà vậy mà mê trà sữa, lúc nào cũng hết đồ mà. Thích mua sắm, cái này cũng bình thường. Em mới dắt mua hôm qua là hôm nay ra hết đồ rồi, chứ không đợi tuần lễ nữa. Còn em? Dạ bạn trai em á, thì ảnh không có nhiều tật xấu lắm. Chỉ có cái là ảnh hơi không tập trung vào cái vấn đề một chút xíu, như là mình vừa nói cái này cái ảnh lại quên, không có nhớ, nói gì là nghe đó. Có đợt ăn dĩa khô xoài trụng khô á chị, cái khô nó mặn chát cái em ngồi em cũng đi ngang qua em thấy đang ăn, kêu ăn gán ăn hết nha, khô mất tiền ăn hết nha. Rồi quay lại ăn vừa méo mặt, hỏi sao dạ khô mặn quá. Trời ơi em, Cái này cũng là còn sót lại của thế kỷ đây nè. Hôm nay đến với chương trình này, hai em còn muốn nói điều gì với nhau nữa không? Em thì chỉ muốn nói với bạn là cái tính ngang bướng của bạn á, của vợ em á, thì cứ giữ nó đi, tại em thật sự là em thích cái điều đó. Còn tại với lại công việc của bạn em thì làm cả ngày mà ăn, em nguyên một ngày em nói chị ăn sáng ăn có đúng bữa sáng thôi, tới tối về ăn có một miếng cơm sao mập, thì em chỉ cần ráng ăn nhiều, có lên 100 kg thì em cũng thương giống vợ. Có không? Lên 100 kg vẫn thương thì tôi làm chứng nha. Chúc hai bạn hạnh phúc. Em có món quà để tặng cho vợ của em. Em ơi mình đã yêu nhau được mấy tháng rồi. Cảm ơn. Có ý nghĩa gì không em? Cũng mong là của em, tình yêu của em nó cũng màu hồng như con gấu này. và cảm xúc của em như thế nào? Dạ thì em thấy vui lắm. Qua đây thì em cũng muốn nói với anh á là cảm ơn anh. Nếu như mà em được lựa chọn giữa một người mà đi làm được 10 triệu nhưng mà chỉ cho em có 100.000, với lại một người mà đi làm được 1 triệu nhưng mà cho em được 990.000 thì em sẽ chọn anh. Chưa chắc chắn là hai em sẽ hạnh phúc. Chúc mừng hai em nhé. Chúc mừng hai bạn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đến với vòng xoay may mắn và các bạn sẽ có cơ hội nhận về cho mình những phần quà sau đây. Đầu tiên đó chính là một combo váy cưới cao cấp trị giá 15 triệu đồng đến từ thương hiệu Linh Nga Bridal. Chúng tôi có một suất chụp ảnh cưới trọn gói trị giá 15 triệu đồng đến từ thương hiệu Allen. Chúng tôi cũng có một bộ thiệp cưới trọn gói trị giá 5 triệu đồng đến từ The Symbol. Chúng tôi còn có một phiếu mua hàng điện tử tại website www.uma.vn trị giá 2 triệu đồng tại chuỗi siêu thị nội thất và trang trí Uma. Chất lượng thiết kế Thụy Điển dành cho ngôi nhà Việt với phương châm biến ngôi nhà thành tổ ấm. Chúng tôi còn có là một voucher quà tặng trị giá 2 triệu đồng đến từ thương hiệu Mom & Baby Casting. Một thẻ xem phim đến từ Cinebox trị giá 1 triệu đồng. Và còn có 2 bình sữa Thần Thánh đến từ chương trình Yêu Là Cưới đang chờ các bạn ở phía trước. Và các bạn sẽ nhận về cho mình đó chính là một suất chụp ảnh cưới trọn gói trị giá 15 triệu đồng đến từ thương hiệu Alan. Xin chúc mừng các bạn. Chúc mừng hai em nha. Dạ cảm ơn. Sợ em thấy gì thôi, nắm tay một cái rồi thử rồi sao. Em nắm một cái, em nắm tay nó thấy mạnh vậy. Tê tê mà nó phê phê lắm. Và ngay bây giờ chúng ta hãy cùng nhau gặp gỡ cặp đôi thứ hai của ngày hôm nay. Xin mời. Rồi mời hai em. Rồi, Mời hai bạn giới thiệu. Em tên là Đào Minh Tính. Năm nay em 27 tuổi. Vì hiện tại công việc của em là một IT. Và đây là giờ chúc cưới của em. Dạ xin chào chị Cát Tường và anh Quang Bảo và cùng toàn thể quý vị khán giả đang xem chương trình. Em tên là Nguyễn Kim Tiền, năm nay em 28 tuổi. Hiện tại em đang làm việc trong một công ty may ở Bình Dương. Lớn hơn bạn trai mình 1 tuổi. Hai vợ chồng dễ thương quá ha, tính với tính tiền. Tính tiền hả? Cơ duyên nào tính tiền gặp nhau? Vào tháng 3 năm 2016 á, thì em làm công ty cũ ở dưới quê em ở Tiền Giang á, công ty Già Gia. Vô tình là ảnh xin vào chung công ty của em luôn, chung bộ phận luôn. Rồi hai em mới gặp nhau ở công ty cũ ở dưới quê. Ủa sao làm IT mà chung bộ phận là như thế nào? IT là hiện tại công việc hiện tại của em. Lúc đó ở dưới quê làm chung. Ngày xưa là em cũng làm trong công ty may nhưng mà em làm bên tiến độ. Nhưng mà gặp nhau là có ấn tượng thích nhau liền hả? Hay là bao lâu sau thì mới gọi là ai tiến tới trước, ai tấn công? Lần đầu tiên gặp ảnh ấn tượng về em về đối với ảnh là rất là sợ. Tại vì ảnh mới vô công ty á, ảnh để râu dài dữ lắm, tóc dài nữa, em thấy ảnh em sợ lắm. Cơ duyên để em gặp ảnh là
một lần đó là công việc của em hết rồi, sếp của em á mới điều là cho em làm chung với ảnh, phụ ảnh. Thì làm chung với ảnh á thì tiếp xúc với ảnh thì em thấy ảnh là một người rất là hài hước, nói chuyện rất là tình cảm, nên em cảm thấy vui khi nói chuyện với ảnh. Ủa lúc đó em để râu chị chưa hình dung ra cái mặt em mà râu dài Râu vậy quay sao? nón đúng không? Cái mặt như con nít vậy. Bạn này có râu quay nón mà. Có râu quay nón mà lúc công việc căng thẳng lắm, nhiều khi 2-3 ngày mới cạo một lần vô râu ghê lắm. Râu ghê lắm hả? Rồi em ấn tượng bạn gái em lần đầu tiên gặp là ấn tượng như thế nào? Cô là con gái nhưng mà làm việc rất là nhiệt tình, giỏi, mà đi rất là nhanh. Đi chung với em quay lại là thấy đi Mỹ trước rồi, em không thấy đâu nữa, đi rất là nhanh. Rồi lúc nào thì em mới bắt đầu thích và tấn công? Lúc nào cái lúc thích nhất á là làm việc chung với em. Và công việc của Tiền là có dính với em rất là nhiều, hai người phải hợp tác với nhau. Mà Tiền có một tính rất là hay, ví dụ ship cho làm hàng kêu phải đặt chỉ tiêu 100 đôi là quất ra dư 200-300 đôi không, mà em nói rồi cái cô này mà cưới về là đã luôn, chắc chắn sẽ giàu. Lúc đó là tính tới chuyện cưới luôn. Là tính tới chuyện cưới luôn á hả? Suy nghĩ trước. Rồi bạn tấn công Tiền hay sao? Lần hẹn hò đầu tiên là những lúc nào? Em là người chủ động là tỏ tình ảnh. Ủa vậy hả? Dạ. Ủa sao ảnh nghĩ em là người vợ trong tương lai là Chị mẫu mới bằng nghĩ sao? thôi, chị mới nghĩ cái mẫu người thôi. Chứ không tấn công? Dạ chưa tấn công. Rồi. Về bên đây tấn công sao? Mà ngày xưa á, em rất là dễ xúc động, mà sếp mà la cái là em khóc. Xong mỗi lần khóc cái chạy xuống ảnh. Tưởng đâu ảnh là người dỗ dành. Ai ngờ ảnh suy nghĩ vậy nè, mày giống như là em khóc kệ em, mà ảnh làm việc thì kệ ảnh vậy đó. Không có nói gì tới em hết á. Không hỏi thăm gì luôn. Không đâu, chi? lúc em chưa để ý tới. Xong rồi lại hai đứa lại nói chuyện, em thấy ảnh hợp, em mới rủ ảnh đi uống nước, mà rủ hoài cũng không đi. Rồi rủ đi xem phim anh cũng rủ hoài, anh cũng không đi. Lúc đó thì Tiền rủ em đi xem phim 2-3 lần. 2-3 lần thì em thấy con gái mà rủ hơi ngại quá, hay gì Phải thôi đi. làm ngang đi đại một lần. Có nghĩa là đi miễn cưỡng thôi Đi chứ cũng miễn không thích. cưỡng đi một lần rồi dẫn cô ấy tới gặp chú Phiên. Lúc đó cổ kêu em chọn cái xem phim đi anh, em nói chết, chọn xem phim là chết với em, ngay chăng cái phim ma nữa chứ. Em phái phim ma em vô em chọn phim ma xong coi ngồi run sợ em thấy gì thôi, nắm tay một cái rồi thử rồi sao. Em nắm một cái, em nắm tay cái thấy mạnh vậy, tê mà nó phê lắm, nó giật. Em nói trời cảm giác này đã, cái hết phim. Ai đã? Em đã. Em đã. Em đã. Còn bên đây sợ bấu em về móng tay dính vô tay luôn á, bấu đau lắm, mình cũng phải gắng chịu rồi, nó cũng đã. Lúc đó bạn thấy như thế nào? Em có một cảm giác là rất là an toàn, rất là ấm áp, nên em mới thương ảnh. Mình chủ động nhưng mà cuối cùng thành ra rơi vô thế bị động tại vì cái phim ma. Dạ. Rồi cái nụ hôn đầu tiên là như thế nào, hai bạn nhớ không? Lần đó là sinh nhật của em. Mà từ trước tới giờ là em chưa có từng làm sinh nhật lần nào hết á. Cái bữa đó là đi làm thì ảnh mới kêu em là qua phòng ảnh nấu cơm cho ảnh ăn bữa. Mà em cũng không biết là ảnh biết ngày sinh nhật của em luôn. Xong cái em qua nấu cơm, ảnh mới nói là thôi em ở nhà đi, anh đi chợ xíu anh về. Cái ảnh đi chợ á thì lúc anh về á thì anh xách một hộp bánh kem, một bó hoa và một chiếc nhẫn nữa. Hả? Có chiếc nhẫn nữa hả? Tỏ tình em rồi. Em lúc đó em cảm động quá, cái em khóc. Cái ảnh mới ôm em, ảnh nói là thôi đừng có khóc nữa, từ nay về sau là có anh bên cạnh em rồi. Cái ảnh hôn em một cái. Ồ, lúc đó là nụ hôn đầu tiên Lúc hả? hôm đầu tiên. Nụ hôn đầu tặng tiên nhẫn tỏ luôn tình, rồi. nụ hôn đầu tiên là bông bánh rồi nhẫn luôn. Chà, anh chàng này tôi không ngờ mặt. Tại vì quen lâu quá mà tới khoảng lễ tình nhân là quen từ bắt đầu từ tháng 10 là lúc đó là có tình cảm dần. Thì tới tháng 14 tháng 2 năm sau mới tặng hoa làm lần luôn. Là 4 tháng sau mới hôn. Làm lần rồi 4 tháng đó là chỉ là chưa có hề gì hết. Từ hôm đó mới là chính thức là bạn trai bạn gái. Có câu chuyện dở khóc dở cười nào trong cái tình yêu của hai bạn nữa không? Hai đứa rất là ăn vặt, mà mỗi đi làm về ăn vặt mà em cứ hay bỏ quên tiền nhà. Mà ăn em kêu cho đã vô, bắt tiền trả tiền không. Cái này cố tình quên hay là vô Không ý? quên thiệt chị. Quên lần, quên hoài. Quên 2-3 lần. Và mỗi lần vậy là cô trả tiền. Cô cho tiền không. Sao kỳ vậy em? Tính ảnh cũng hay quên lắm nên em cũng không có chấp nhất chuyện đó. Em thấy ngại ngùng vậy chứ hả? Tại vì quen lâu dữ lắm. Giống như là quen lâu lắm rồi ảnh mới như vậy thôi, chứ không phải là 1-2 lần đầu tiên. Mà lâu lâu mới bị hay là anh bị thường xuyên? Dạ lâu lâu mới bị một lần. Có một kỷ niệm buồn, nhưng mà kỷ niệm buồn là bạn gái có tính hay ghen.
Thì mỗi lần tụi em đi chơi chung với nhau á thì công việc của em phải có tiếp xúc nhiều bạn nữ công ty. Nhiều khi điện thoại em để đó, cái có một số bạn nữ nhắn tin hỏi anh đang làm gì vậy, hay là anh có lên mạng hay không. Thì cô ấy đùng đùng lên ghen dặn bỏ về, đòi chia tay, khóc lóc. Lúc đó nhắn tin tới là em giận dữ lắm, em đùng đùng tại vì em ghen lắm, tại vì ảnh đi làm tiếp xúc rất là nhiều phụ nữ. Em rất là lo. Sau này thì mới biết ảnh là một người rất là thương em, lo lắng cho có em. lúc nào giận mà để tình yêu nó chia tay hay là cái gì luôn, có chia tay nhau lần nào không? Chưa, chỉ là giận thôi đúng không? Tại vì hai người có sự nhường nhịn lẫn nhau. Em giận nhiều quá thì cô ấy nhường nhịn lại, cô ấy Rồi giận từ quá. lúc nào mà hai bạn lên thành phố Hồ Chí Minh, lúc đó là đang làm việc dưới quê? Đúng rồi. Hai đứa yêu nhau cũng tính khoảng tháng 3 năm 2017. Thì kinh tế với hai đứa làm lương nó cũng không đủ sống, thì mới quyết định là hai đứa ngừng việc cũ để lên Sài Gòn Bình Dương làm việc. Thì quyết định cường cái bản thân. Trước lúc đi á thì trong túi có mấy triệu mà không biết Bình Dương là nơi nào luôn, đi bằng cái Google Maps. Sao lại chọn Bình Dương? Đi xe máy. Tại vì nghe người ta nói Bình Dương lương cao, dễ xin việc nữa. Rồi cái hai đứa cùng đi chung với nhau. Cùng đi chung. Đi lên Bình Dương thì không có người quen trên đó nữa. Rồi tới đó thì phải đi thuê nhà trọ mà gần tối rồi. Nhưng mà cũng vất vả một thời gian gần khoảng 8-9 giờ mới kiếm được nhà. Mà hai đứa là định xin chung với một chỗ luôn hay là Không, xin riêng, nhưng mà em chở con cái đi xin việc làm trước. Rồi xong em mới nộp một công ty khác. Thì 1 ngày rồi 2 ngày 3 ngày hành động cứ lặp lại hoài. Bao lâu xin được việc làm? Hơn 1 tháng. Trong khi đó gần 1 tháng là em đã hết tiền rồi, tại tiền trả tiền nhà trọ nữa, không còn tiền để sinh hoạt nữa. Thì em mới cầm với chứng minh nhân dân với bằng lái xe được 500.000 rồi sống qua ngày. Nhưng mà lúc đó em phải cố gắng, tại vì em nói một đi là phải thành công trở về. Rồi bắt đầu cầm hết 200 giây đó thì cũng không xin được việc. Xong cái em mượn một chiếc nhẫn của con gái em cầm luôn. Rồi lúc đó em nghĩ đến đi bán xài lắc á. Cái hai đứa lại mua xài về rồi bỏ bịch, rồi chiều đi bán đang kiếm tiền để sống tiếp ngày sau. Chờ bạn ngay tới những quán nhậu á, bỏ xuống rồi thấy cô ấy cầm một ổ xài, càng đi vô thì lòng em mới càng thắt lại, càng đau. Thì mình thương lắm, thấy Chí cô kiên cường quá. Chợ 10 mấy 20 cái quán mà cũng không bán được vịt nào luôn. Rồi cuối cùng hy vọng lại bị gục ngã một lần nữa. Hai bạn đã vượt qua giai đoạn đó như thế nào? Lúc đó em rất là bế tắc, giống như là em là gánh nặng của ảnh vậy đó. Em muốn là đi về nhà, còn ảnh thì ảnh sẽ tự lo cho bản thân ảnh được. Nhưng mà khi lúc đó thì ảnh nắm tay em, ảnh nói là mình phải cố gắng lên, vượt qua giai đoạn này. Thì ảnh nắm tay em lại đi xin việc làm tiếp vậy đó. Nhưng mà trời thì cũng thương. Xong rồi cho hai đứa tìm được việc. Công việc tới bây giờ thì đã ổn định. Là cái việc đó tới bây giờ luôn đó Dạ. hả? Là em có việc làm trước hay là ảnh có việc làm trước? Ảnh lúc nào cũng lo lắng cho em trước hết á. Ảnh xin cho em ổn định xong rồi mới tới lượt của ảnh. Đi thì lúc mà hai bạn đi như vậy là có xin phép gia đình không? Bố mẹ ở nhà ở dưới quê có biết chuyện không? Dạ Hai biết. bên? Dạ biết. Lúc đi ba mẹ biết, nhưng mà khó khăn ba mẹ có điện lên hỏi là việc làm ổn định chưa, thì lúc đó đâu có dám nói là chưa đâu. Tại vì sợ ba mẹ lo lắng á. Phải nói dối với ba mẹ là con đã tìm được việc làm rồi. Nhưng mà thật sự là hai đứa rất là khổ. Đến lúc nào thì mình mới có cái quyết định mà mình gắn kết với nhau lâu dài? Từ lúc mà lên Bình Dương á, thì hai đứa mới quyết định là làm đám cưới. Và hai gia đình đã đến gặp mặt nhau. Chắc là gia đình ủng hộ hết chứ đâu có ai phản ứng gì đâu, đúng không? Hai gia đình cũng đến, cũng ủng hộ rồi cho hai đứa cưới nhau. Biết rõ hết về tính nết của nhau, tật xấu của nhau chưa? Em muốn là ảnh sau này ảnh bớt nóng tính lại. Nóng tính à? Trời ơi, nhìn mặt vậy nóng tính hả? Tôi không tin được luôn á. Ảnh hay nóng tính, nhưng mà ảnh nóng vậy thôi, nhưng mà ảnh không có la rầy gì em hết á. Mỗi lần nóng lên là bỏ đi ra
đi uống cà phê chứ sợ ở nhà lại gây ra hai đứa lại gây lộn á. Cho nên là mỗi lần nóng là ảnh đi. Anh mong em á thì khi mình hai đứa mình yêu nhau á thì cũng phải tin tưởng nhau vượt qua được một cái giai đoạn khó khăn đó rồi. Thì em phải hiểu công việc của anh, tính chất công việc như thế nào mà đừng ghen nữa. Rồi tính khi nào là sẽ về chung một nhà với nhau? Dạ hai em và Tiền tháng 6 đám cưới. Tháng 6. Ồ, bây giờ mình còn những khó khăn gì trước ngày cưới không hay? Khó khăn là hai gia đình ở xa nhau quá. Từ Cần Thơ, quê em là quê Cần Thơ, quê Tiền Kiên Giang, cách 100 mấy cây số mà. Mà ba mẹ già hết rồi, đi xe không được nữa. Thì em đang sợ cái khoảng cách đó. Anh sắp xếp Mình với tổ ba chức đám mẹ. cưới ở đâu? Dạ sẽ tổ chức tại quê. Đến với chương trình hôm nay thì con xin mượn chương trình để con gửi lời xin lỗi đến ba mẹ. Vì lúc trước lên Bình Dương con có nói với ba mẹ là ba mẹ hỏi con có việc làm hay chưa, nó có rồi, để ba mẹ đừng lo. Và cũng xin gửi lời cảm ơn đến ba mẹ của bạn gái là đã chấp nhận cho con lấy tiền. Ba mẹ hãy yên tâm, con hãy chăm sóc cho Tiền thật là Chấp nhận ba mẹ cho con lấy tiền. Bậy rồi cho con lấy vợ con, vợ con tên Tiền, cho mẹ lấy tiền cũng hơi mệt nha. Bạn gái thà mà em có muốn nói gì nữa không? Dạ cũng đến với chương trình là em muốn nói là anh yên tâm đi, em sẽ không còn ghen nữa. Dạ em cũng có một món quà muốn tặng bạn gái. Ok, em tặng bạn gái. Mời bạn. Thì đây là món quà nhỏ nhỏ nhưng mà nó cũng một cột mốc để cho anh cầu hôn em làm vợ anh nhé. Trời ơi. Tựa như ta vừa mới quen, sau tất cả lòng chẳng hề đổi thay. Rồi. Ngày xa liền khiến con tim Cảm nhận như thế nào về món quà của ảnh? Em cảm thấy mình rất là vui và rất là may mắn khi được gặp anh chồng em. Dạ, cảm ơn. Rồi chúng ta sẽ cùng nhau đến với vòng xoay may mắn và các bạn sẽ có cơ hội nhận về cho mình một trong những phần quà sau đây. Đầu tiên đó chính là một combo váy cưới cao cấp trị giá 15 triệu đồng đến từ Linga Bridal. Chúng tôi cũng có một suất chụp ảnh cưới trọn gói trị giá 15 triệu đồng đến từ thương hiệu Allen. Chúng tôi còn có một bộ thiệp cưới trọn gói trị giá 5 triệu đồng đến từ The Symbol. Bên cạnh đó, chúng tôi còn có một phiếu mua hàng điện tử tại website www.uma.vn trị giá 2 triệu đồng tại chuỗi siêu thị nội thất và trang trí Uma, chất lượng thiết kế Thụy Điển dành cho ngôi nhà Việt với phương châm biến ngôi nhà thành tổ ấm. Chúng tôi còn có một voucher quà tặng trị giá 2 triệu đồng đến từ Mom and Baby Casting, một thẻ xem phim trị giá 1 triệu đồng đến từ cụm rạp Cinebox và 2 bình sữa thần thánh của chương trình Yêu Là Cưới. Rồi mời hai bạn quay vòng quay may mắn của mình. Rồi. Miệt mài luôn á. Hôm nay là trúng lớn không đó nha. Ủa sao nó quay lẹ vậy? Hả? Không biết gì người dân nói. Rồi. Xin chúc mừng các bạn và các bạn đã nhận về cho mình là một phiếu mua hàng trị giá 2 triệu đồng đến từ thương hiệu Uma. Xin cảm ơn các bạn rất nhiều. Thưa quý vị, và bây giờ thì thời lượng phát sóng của chương trình đã hết, nhưng quý vị đừng quên khung giờ quen thuộc của chương trình 15 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7 quý vị nha. Và quý vị cũng có thể xem lại chương trình thông qua kênh YouTube của chúng tôi là MCV Media cũng như là cổng thông tin Love TV, và hãy nhớ luôn luôn theo dõi và ấn nút like cho fanpage của Yêu Là Cưới quý vị nha. Một lần nữa xin chào và hẹn gặp lại. Là cưới. Mà em ngồi ban đầu em đã xác định rồi là em ngồi mỗi người một đầu. Em ngồi riết hay sao mà mẹ nó lết riết qua tới ghế của em hết chỗ ngồi luôn. Tiếng số lạ gọi bắt máy cho mình nó kêu chị ơi chuyên xã chị đi họp nha. Em nói dạ. Ta lộn số bà cũng dạ nữa. Anh sẽ nguyện làm mà. Hãy đến với Yêu Là Cưới vào lúc 15 giờ thứ Bảy hàng tuần trên HTV7.